Điện thoại của mình cũng gần hết pin rồi. Bây giờ mình cũng đói rồi. Mình cũng không có lửa để nhón, chắc là mình cũng phải ăn mì tôm sống thôi. Mình ăn mì tôm sống như thế này thì cũng không được lâu đâu. Hôm nay mình phải đi tìm chỗ ở, rồi mình sẽ đi tìm công việc nào cũng đi để mình làm. Hôm qua mình cũng định dựng một cái lều ở đây rồi, nhưng chính quyền địa phương người ta đến đây ngăn cản không cho mình dừng ở đây, sợ lại là ảnh hưởng đến giao thông. Sao mà mình ở đây từ hôm qua tới giờ không thấy bố và Duyên đi qua được đường này? Nếu hai người họ đi qua và thấy mình ở đây, chắc là hai người họ sẽ nói mình là kẻ vô dụng. Bây giờ mình cũng không có nước để uống nữa, mình cũng không ăn được. Mỏi quá. Mình cứ ở đây suốt, không có việc làm thì cũng chán. Không biết khi nào mình mới có một cuộc sống sung sướng. Sao cái nghèo cứ bám theo mình mãi vậy? Không hiểu tại sao hôm qua Duyên lại gọi điện cho mình nhiều như vậy. Bây giờ mình cũng không quan tâm đến Duyên nữa. Cô ấy chỉ nghĩ đến anh Sung thôi. Mình cũng không muốn nghe điện thoại. Mà không biết nếu anh Sung về trang trại ở cùng Duyên thì liệu bố có ở đó nữa không nhỉ? Sau này mình đi tìm được một việc làm ổn định và có nơi ở ổn định, mình sẽ quay về để đón bố ở cùng mình. Kể ra mình tập thể dục buổi sáng như thế này lại làm cho cơ thể mình được thư giãn và sảng khoái nữa. Hôm nay trời nắng trời mưa này. Đang bảo hôm nay về nhà cậu Sung để nói chuyện với bà để mà về quê nhà mình để mà sống, chứ không ở nhà cậu Sung được. Ở nhà cậu Sung cũng gây phiền phức cho cậu lắm. Không biết là Nong bây giờ nó đang ở đâu, mà cũng đã tìm được nơi ở chưa. Vất vả cho nó quá. Bố đang nghĩ gì vậy ạ? Ngồi trong đây bố nói chuyện. Có chuyện gì vậy bố?
Bố hôm nay cũng có dự định là về nhà cậu Sung để nói chuyện với cậu ấy, để bố đón mẹ con về quê nhà bố để mà sống. Con thấy mẹ ở đấy cũng vẫn rất tốt mà bố. Mẹ cũng giúp đỡ cho anh Sung được nhiều. Và chúng ta cũng có thể từ đó để thăm mẹ và bé cỏ ạ. Nhưng mà bố thấy mẹ con ở đấy thì cũng gây phiền phức cho cậu Sung lắm. Con nghĩ không sao đâu ạ. Nếu bố đón mẹ về quê thì bố có về đó không ạ? Trước mắt là bố đón mẹ con về quê sống đã, còn bố vẫn ở đây với các con một thời gian nữa. Vâng ạ. Hay là bố tới đó nói với mẹ con là đến trang trại của con ở cùng nhau cho vui ạ? Chứ bây giờ về quê thì cũng xa, mất ngày mất buổi. Mà mọi người xa nhau như vậy, gặp nhau cũng khó bố ạ. Nhưng mà bố cũng có nhiều những việc nó khó nói lắm con ạ. Bố làm như vậy hay là bố đang có thành kiến với anh Sung ạ? Không có chuyện như vậy đâu con ạ. Thế tại sao mẹ con ở đó cũng rất tốt mà bố lại muốn mẹ con về quê ạ? Bố muốn mẹ con về quê ấy, thì ở quê thì bố cũng vẫn có một căn nhà nhỏ, thì mẹ con về đó ở thì xung quanh vẫn còn anh em họ hàng, nên nó quây quần con ạ. Vâng, bố nghĩ như vậy con thấy cũng được ạ. Vậy bố đã quyết định như thế thì bố đi đi cho đỡ muộn ạ. Đợi trời nó lại nắng. Thế để bố đi nhé. Vâng. Con ở nhà cố gắng mà chăm sóc vườn tược và những vật nuôi con. Vâng, bây giờ con cũng tranh thủ đi lấy củi đây ạ. Trời dạo này hay mưa quá, con phải lấy để tích trữ, không kẻo lại không có củi nấu ạ. Rồi bố đi nhé. Vâng. Bố ơi, trời cũng đang nắng, bố đợi con một lát, con lấy cho bố cái mũ đi ạ. Trời nó cũng đang nắng, mình đi về nhà cậu ơi, đường xa, có cái mũ vào thì nó cũng mát mẻ. Bố ơi, mũ đây ạ? Mũ xin chứ. Vâng. Bố đi đường cẩn thận bố nhé. Con ở nhà ấy. Vâng, con chào bố ạ. Mình cũng không thể ở đây lâu. Mình phải đi tìm một chỗ nào để mình ở ổn định. Ở đây xe cộ thì đi nhiều, trời nắng và lại mưa nữa. Mình không có chỗ để trên. Tại sao số mình lại khổ như vậy? Mình lại không có một người thân để ở bên cạnh mình. Nông à? Bố ạ, bố đi đâu vậy? Bố đang đến nhà cậu Sung để mà nói chuyện với mẹ con, để đón mẹ con về quê nhà bố để mà sinh sống, chứ không ở nhà cậu Sung nữa. Vậy à? Nhưng mà mấy ngày qua thì con cũng chưa tìm được chỗ ở.
Mà con cũng nằm ở đường dưới đường này á. Đúng rồi bố ạ. Con cũng chưa đi tìm được chú ở nên con mới ở đây thôi. Hay là bố cầu xin anh Sung cho con về đó để ở lại được không bố? Cái chuyện này thì khó lắm con ạ. Mà chắc chắn là cậu cũng không đồng ý đâu. Mà thôi, bố cũng đã tìm được một nơi mới cho con ở rồi. Thật vậy ạ bố? Ừ. Ngôi nhà đó ở đâu ạ? Họ có cho con ở không ạ? Ngôi nhà đó ở bên kia núi con kìa. Mà bố vào đấy bố gọi cũng không có người, mà hình như là ngôi nhà nó bỏ hoang. Vậy ạ. Ở đó có điện và có nước không bố? Ở đó thì không có điện con ạ. Mà thôi, nước suối thì mình dùng cũng được. Nó vẫn sạch thôi mà. Vâng. Hôm qua thì con làm gì mà Duyên gọi điện mấy cuộc mà tại sao con không nghe máy? Con nghĩ Duyên cũng không còn quan tâm đến con nữa nên con không muốn nghe ạ. Sao con lại có suy nghĩ như vậy? Mà hôm trước thì Duyên cũng đã nói với con rồi, là có gì thì Duyên sẽ gọi cho con để mới liên lạc với con. Mà sao con lại không nghe máy là thế nào? Duyên có gọi cho con có chuyện gì ạ? Chính bố cũng bảo Duyên gọi điện cho con đấy, để thông báo cho con là bố cũng đã tìm được cho con một ngôi nhà hoang để con ở tạm. Nhưng mà tại sao con lại không bắt máy? Mà cũng là may, hôm nay là bố gặp được con ở đây. Chứ nếu như mà không gặp được con ở đây thì bố cũng không biết là tìm con ở đâu bây giờ đấy. Vậy à? Con xin lỗi bố ạ. Hôm qua anh Sung có tới tìm Duyên không bố? Hôm qua thì khi bố đi lấy củi về thì cũng không biết là cậu Sung cậu đến từ lúc nào. Nhưng mà khi bố về là bố thấy cậu ấy và Duyên cũng có vẻ có tình cảm với nhau. Nhưng mà bố cũng không tiện nói ra. Con nghĩ ấy, Duyên đã đồng ý quay lại về với anh Sung rồi. Nếu anh Sung tới trang trại ở thì chắc bố cũng không ở được đó đâu ạ. Sao con lại nghĩ như vậy? Bởi vì anh Sung tới đó ở, còn bố ở đó sẽ rất là bất tiện ạ. Vậy à con? Con nói vậy cũng đúng thôi. Hôm nay thì bố cũng về nhà cậu Sung để mà bố nói chuyện với vợ của bố, để đón vợ bố về quê của bố để mà sinh sống. Mà khả năng thì bố cũng về đấy ở luôn cùng với vợ của bố. Hay là bố cũng đã tìm được một ngôi nhà khuôn cho con rồi, bố dọn đến đó ở cùng con đi. Cái chuyện này thì để bố suy nghĩ đã. Mà bố cũng phải về để nói chuyện với Duyên nữa. Mà bố nó có nói chuyện với Duyên thì cũng chưa chắc Duyên nó đã đồng ý đâu. Vâng, con cũng nghĩ như vậy ạ. À, thôi bây giờ trời nó cũng nắng rồi, để cho bố đưa con tới cái ngôi nhà đó đi. Chứ mấy ngày qua thì bố thấy con toàn những nằm ở chia đường này, trong người con lại bệnh tật này, bố thấy vất vả lắm. Vâng ạ. Đi thôi bố. Đưa cho con bố cái túi này có sách không? Vâng ạ. Đây bố sách cho con cả túi. Vào đi. Bố đưa con đi như vậy không sợ đến nhà anh Sung muộn hả bố? Cũng không sao đâu con ạ. Nếu như hôm nay bố không đến được thì mai bố đến. Vâng. Con cảm ơn bố đã tìm được một chỗ ở cho con. Nếu không có bố thì con không biết phải làm sao. Thôi là quan trọng nhất là tìm cái chỗ ở cho con. Đây có nhiều củi thế. To quá mà không nắm nào lấy được.
Dây này cũng chắc chắn đấy. Bố ơi, gần đến nơi chưa ạ? Đến nơi rồi con. Đây đến nơi rồi con. Đây. Đây ngôi nhà này con. Vậy à? Bố cũng thấy họ chuyển đi rồi, không có người ở đâu. Thì bây giờ cứ ở tạm đây. Bố ạ, con thấy ngôi nhà này cũng khá là chắc chắn. Mà ở dưới kia lại có con phố cũng khá là trong. Thế bố nhìn bố cũng ưng lắm rồi. Vâng. Thôi bây giờ con đưa hết đồ đạc vào trong nhà đi. Vâng ạ. Ở đây cũng có vài map cũng nhiều. Nhà cũng rất là đẹp đúng không ạ? Chắc chắn là Bố này, từ đây đến nhà Duyên chắc cũng không xa đâu bố này. mình ở bên đồi bên này thì Duyên nó ở đồi bên kia mà. Vậy à? Con cảm ơn bố đã tìm cho con một ngôi nhà đẹp như thế này. Mà con cũng đi mấy ngày rồi, ngủ vật vã ở đường. Bây giờ con được cái nơi như thế này là ngủ rất tốt. Vâng ạ. Bây giờ thì bố cũng đã tìm được cho con cái ngôi nhà này để mà ở tạm rồi. Thì con cũng cố gắng
để mà đi tìm việc mà làm. Vâng ạ. Trước mắt thì bố cô đã tìm được cho con một ngôi nhà để ở rồi. Con thấy ở bên này có một cuộc bố rất là tốt để mang ra đây để làm bằng người ạ. Thế con đi mang về. Nhà này cũng chắc chắn rồi, cũng yên tâm cho Long rồi. Bây giờ thì mình cũng chỉ về nói chuyện với Duyên, cho Duyên nó biết là Long đã có chỗ ở mới, cho Duyên nó yên tâm. Mà ở đây lại có cái dòng suối nó chảy qua như thế này, suối lúc nào cũng có nước chảy trong phát, sạch sẽ, tắm giặt thì nó thuận tiện. Đấy. Chưa còn cú nữa. Đi gặp bố ạ. Mình lấy cho. Nhiều nhỏ cho trong đây. Tôi cho một cái ra đây không? Đấy, cho đấy rồi. Cho nó chỗ vào xuống. Được rồi bố ạ. Được. Không có đây để đấy thôi. Thế bố ngồi đi. Đấy là tiện này. Đúng rồi bố ạ. Bố ơi, bố có đến nhà anh Sung nữa không ạ? Bây giờ thì cũng muộn rồi con ạ. Thì để đến hôm khác. Mà bố nhìn cái suối này là khả năng là cũng có cá đấy. Con làm nào mà làm được ít bẫy mà đặt xuống đây lấy cá để lấy thức ăn hàng ngày con. Vâng ạ. Mà bây giờ trước mắt là bố con mình cũng phải kè lên một cái đường để mà sang bên kia con. Con cũng nghĩ như vậy ạ. Bây giờ mình làm bằng cách nào hả bố? Bây giờ trước mắt là mình cũng xếp đá vào để mà đi con ạ. Còn bây giờ lúc nãy bố đưa con đi đường này á thì nó dốc lắm mà nó cũng trơn trượt vất vả. Vâng. Đi, bố con đi làm. Ủa, nước mát lắm. Nước mát quá bố ạ. Bỏ cái cành này đi cho nó uống. Nó đỡ cạnh nó vác rồi. Ủa, mát lắm. Mát lắm rồi. Mùa hè cũng được xuống đây. Mát quá bố ạ. Nước suối trong mát lắm. Vâng. Này nữa là cái thuận tiện, nước luôn thoải mái dùng. Bố ơi, bố làm cách nào mà sao lại tìm được ngôi nhà này vậy? Hôm qua thì bố cũng đi chặt củi, tình cờ là bố cũng nhìn thấy cái ngôi nhà này. Bố lên bố hỏi cũng không có ai. Thì bố vào trong nhà cũng không thấy đồ đạc thì bố bảo là khả năng là người ta chuyển đi hết rồi.
thì bố mới tìm con, bố lại gặp con thì bố bảo con là vấn đề nhỏ thôi. Vâng. Con Long ơi, bây giờ bố con mình bây giờ chết với cái đường để mình đi đã vậy. Vâng. Bố chơi đi. Đúng rồi. Dạ. Không được đâu con ạ. Vâng. Không được. Bây giờ nó thấp cái này, sau này mình nếu nó cao bác lên cổng gỗ hay cổng tre mà đi. Vâng. Để cho nó dễ đi. Mình cứ để đây, lát nữa về xếp lại cho nó gọn gàng. Nóng quá. Mình lấy được gần này củi. Khi nào nấu hết thì củi của cành cây vải cũng khô là vừa.
Từ cửa sổ này nhìn ra đây có bố ạ. Nhìn cái cuối nó đẹp rồi. Nóng ơi, ra đây bố bảo con này đó. Bố bảo con gì ạ? Là đó. Bây giờ thì ngôi nhà này nó vẫn còn sơ sài, nó vẫn chật hẹp. Một con ngựa mà sắp xếp đồ đạc trong nhà, thu dẹp cho nó sạch sẽ một con ở. Còn bây giờ là bố cũng đến giờ bố về rồi. Vâng, bố đã nói như vậy thì bố về đi ạ. Ừ. Bây giờ con còn cái gì để mà ăn không? Con vẫn còn vài gói mì tôm bố ạ. Thôi con cứ cố gắng ăn tạm đi. Thì ngày mai bố qua đây thì bố sẽ cho con ít gạo. Vâng, con cảm ơn bố ạ. Ừ. Bây giờ thì con cứ liệu mà sắp xếp nghỉ ngơi đi. Bố về đó. Vâng, con chào bố ạ. Ừ. Bố đi điều cẩn thận ạ. Ừ. May hôm nay trên đường tới nhà cụ Sung mình lại gặp được Long, đưa được Long đến đây ở rồi thì mình cũng rất là yên tâm, chứ không là cũng rất lo lắng đó. Mình cũng cảm ơn bố rất là nhiều đã tìm được ngôi nhà hoa này để cho mình ở. Ngày mai mình sẽ cố gắng để đi tìm một công việc nào để làm, để kiếm được thu nhập. Suốt mấy ngày hôm nay mình cũng không được một giấc ngủ ngon. Bây giờ mình phải vào trong nhà để mình nghỉ ngơi một lát đã. Thì đưa những cái củi về lúc nào nữa nhỉ? Sao hôm nay bố đi đến nhà anh Sung về sớm vậy ạ? Bố cũng không tới nhà cậu Sung đâu. Sao vậy bố? Trên đường đi tới nhà cậu thì bố lại gặp Long ở trên đường. Thì bố đưa Long tới cái ngôi nhà mà bố tìm được hôm trước bố nói với con đấy. Vâng. Thế anh Long tình hình thế nào rồi ạ? Bố nhìn Long thì có vẻ rất mệt mỏi. Cũng là vì mấy ngày nó ngủ ngoài đường. Vâng, nghĩ mà cũng thấy thương anh ấy thật bố ạ. Ừ. Nhưng mà thôi, không sao, bây giờ anh ấy cũng có ngôi nhà để ở tạm rồi. Chúng ta cũng yên tâm hơn bố ạ. Ừ. Chỗ ở hiện tại của Long bây giờ là cũng được con ạ. Nhưng mà mỗi cái là bây giờ thì nó không có điện. Đến tối thì nó hơi bất tiện. Vâng, thôi cũng đành phải chấp nhận thôi chứ làm sao được hả bố. Ừ. Nhưng mà có nhà ở là tốt rồi ạ. Ừ. Hay bây giờ bố đưa con tới nhà tạm của anh Long để con xem anh ở đâu được không ạ? Thôi con ạ, bây giờ con cũng vừa đi lấy củi về, cũng mệt mỏi rồi. Thì để hôm khác bố đưa con đến. Vâng ạ. Thời gian này bố có đưa con tới đó thì nó cũng muộn rồi. Mà Long nó cũng mệt mỏi, nó cũng đang nghỉ rồi. Vâng.
Thế cứ để cho anh ấy nghỉ ngơi đã, không chúng ta tới đó lại làm phiền anh ấy bố ạ. Hôm nay cậu Trung có tới đây không con? Hôm nay anh ấy không tới bố ạ. Chắc là hôm nay anh ấy phải đi làm ạ. Mà con có ý định để quay lại với cậu hay không? Con thấy bây giờ anh Sung cũng thay đổi rất nhiều rồi. Con cũng đang định quay lại với anh ấy để về tiện cùng chăm sóc con trai bố ạ. Việc này theo như bố ngự thì con cứ từ từ đã. Nhưng bây giờ anh Sung cũng cho con được gặp cò rồi. Con cũng muốn gần gũi con trai con hơn một chút nữa bố ạ. Con cứ bình tĩnh đi, rồi cỏ nó lớn lên nó sẽ biết thôi. Vâng ạ. Theo như bố thì con cứ ở lại trang trại này, mà tập trung vào để mà lo công việc trong trang trại này. Còn về phần nòng ấy, thì nó cũng vất vả. Thì bố cũng muốn là chúng ta tập trung lại để mà lo lắng cho nòng một chút, cho nó đỡ vất vả cho nó thôi. Con nghĩ rằng bố hãy để cho anh Long sống cuộc sống tự lập đi ạ. Chứ cứ nhận được sự giúp đỡ từ chúng ta, con nghĩ rằng anh ấy sẽ có cái tính ỷ lại đấy ạ. Con cũng phải hiểu cho nòng, chứ nòng cũng người nó như vậy đấy. Con cũng rất hiểu cho anh ấy. Nhưng con muốn anh ấy phải tự mình đi tìm việc làm để kiếm thu nhập, trang trải cuộc sống. Chứ chúng ta không thể lo cho anh ấy được mãi đâu ạ. Từ trước tới giờ chúng ta cũng đã giúp đỡ anh Long quá nhiều rồi bố ạ. Nhưng con không thấy sự thay đổi từ anh ấy ạ. Nhưng mà con phải hiểu rằng là nòng nó cũng bây giờ nó lâm vào hoàn cảnh như thế này, thì mình cũng không thể nào mà nhắm mắt để mà làm ngơ được cho nòng. Thì mình cứ cố gắng giúp đỡ nòng một phần nào đi. Công việc chặt cây thuốc của chúng ta thì con cũng đã giao cho anh ấy rồi. Mà anh ấy cũng có hoàn thành được đâu ạ. Việc chúng ta trao tận tay cho anh ấy mà anh ấy cũng không làm được. Con nghĩ rằng bây giờ phải để cho tự anh ấy vận động thôi ạ. Con phải hiểu cho nòng chứ. Mấy ngày nòng đi làm cây thuốc ấy, thì nó cũng là gặp trời mưa, không làm được. Bây giờ thì cậu Trung cậu cũng đang có thành kiến với nòng, thì cậu lại đuổi nòng đi rồi, thì chắc chắn là cậu cũng sẽ không thu mua cây thuốc cho nòng nữa đâu. Chuyện này thì con rất hiểu rồi ạ. Nhưng anh Long là người không biết nắm bắt cơ hội bố ạ. Thì bố vẫn hiểu là nòng như vậy là sai lầm. Mà con thấy có vẻ bố cũng đang hơi quá bênh vực về anh Long rồi. Bố phải để cho anh ấy mình tự lập đi chứ ạ? Bố cũng đã nói chuyện và giải thích cho con nhiều rồi, mà tại sao con lại không hiểu cho nòng nhỉ? Hay là con không muốn giúp đỡ cho nòng nữa? Không phải vậy đâu bố ạ. Chính vì con cũng quan tâm tới anh Long nên con mới khuyên bố là không nên lo lắng nhiều quá cho anh ấy. Bố hãy để cho anh ấy tự lo cuộc sống của anh ấy đi ạ. Bây giờ thì bố nói gì thì con cũng không thể hiểu được cho nòng. Chỉ có hôm nào bố đưa con tới chỗ nòng ở thì con mới hiểu được hoàn cảnh của nòng thôi. Vâng ạ. Con cứ nghỉ ngơi. Mình thấy bố có vẻ hơi luông chiều anh Long rồi thì phải. Sao bố không để cho anh ấy tự lập đi nhỉ? Anh ấy không có nhà ở mà bố cũng cố gắng đi tìm để cho anh ấy ở. Bây giờ cuộc sống của anh ấy khó khăn và thiếu thốn. Bố cũng lại muốn mình giúp đỡ hết cho anh ấy sao? Mình không hiểu bây giờ bố đang nghĩ gì nữa. Mình cũng còn phải đi làm việc để còn tiết kiệm tiền. Sau này còn chữa bệnh cho bé Nguyên nữa chứ. Cũng may cò đã có anh Sung lo lắng cho rồi. Mình cũng thấy đỡ hơn phần nào. Còn anh Long thì cũng chỉ bệnh huyết áp thấp. Vậy mà anh ấy không chịu đi làm, cứ ỷ lại trông chờ vào người khác như vậy. Mình thấy cũng không cần thiết phải lo lắng quá cho anh ấy đâu. Mình cũng đã cố gắng giải thích rất nhiều để cho bố hiểu, để cho anh Long trưởng thành hơn. Vậy mà bố vẫn cứ một mực bênh vực anh Long. Thôi được, để ngày mai nếu bố đưa mình tới đó, mình sẽ gặp riêng anh Long để nói chuyện rõ ràng cho anh ấy hiểu, để cho anh ấy còn cố gắng để làm việc chứ.